Lam Ngọc nhận nuôi 150 con nuôi. Vị Chu Bưu nghi ngờ muốn nghịch mưu soái. Chú, tại sao ông lại nhận nhiều chức vụ như vậy? Ngươi muốn nổi loạn sao? Tôi thấy họ có tính cách tốt, lại là nhựa. Thế là nhận chúng. Nếu chúng ta đưa họ vào quân đội để huấn luyện, sau này cũng có thể trở thành tướng lĩnh, có thể dùng lực của đại minh chúng ta. Chú tôi không sợ bị chỉ trích, không sợ họ lấy tên của bạn làm mác bên ngoài. Điện hạ, có ai đó đang nói chuyện sau lưng không? Nói cho tôi biết ai đang nói chuyện. Tôi muốn hỏi anh ta, tôi nhận mấy đứa con nuôi bị sao vậy? Vẽ hổ vẽ ra khó vẽ xương, biết người biết mặt không biết lòng. Chú tôi nghĩ sao? Những người có nghĩa tử của mình đều là người tuân thủ pháp luật, sẽ không đánh tên Lam Ngọc của bạn làm mác bên ngoài. Điện hạ yên tâm, ta Lam Ngọc mặc dù đọc sách không nhiều nhưng cũng có chút biết người. Chúng tôi biết bản chất của những đứa trẻ đó. Chú biết vì sao lần này Bắc phạt, cha tôi thà để chú Thăng đã cao tuổi dẫn quân ra trận mà không để chú nhỏ đi ngâm nga. Bắc phạt vốn nên để tôi đi. Bệ hạ, đây là lão ngốc mới dùng súp uống. Chú ơi, chú mới có thể nổi bật, mọi người đều thấy. Nhưng anh đã phạm bao nhiêu sai lầm lớn trong việc sa thải. Bệ hạ đã bao giờ phạt ngài chưa? Nhưng mắng vài câu để bạn suy ngẫm một chút là được rồi. Còn chú thì sao? Không bao giờ nghĩ đến hậu quả. Nói hay gọi là chân thành trong lòng, nói khó nghe là thách thức. Điện hạ, tại sao chú của bạn nghĩ rằng tôi đã nói sai? Tiểu thúc bây giờ có bệ hạ thiên vị, nếu bệ hạ thoái vị thì sao? Nói một lời phản bội. Nếu ta nói với bệ hạ muốn chưa làm hoàng đế, chú nghĩ bệ hạ có đồng ý không? Khi ta trở thành hoàng đế, chú nhỏ còn làm theo ý mình như vậy. Nếu có chuyện gì xảy ra, nếu tôi thiên vị chú nhỏ, các cận thần sẽ nghĩ gì về tôi? Nếu kinh doanh, nếu đó là tội lớn khi chặt đầu thì sao? Vậy tại sao bệ hạ, sao không để tôi ra trận? Chỉ là sợ người đánh thắng trận càng thêm kiêu ngạo độc đoán. Đến lúc đó thưởng cũng không phải phạt cũng không phải hừ. Bệ hạ mới nhận hơn 2 tỷ đồng, nhưng bạn đã nhận được 150 cái. Cô muốn gì? Đây đều là bằng chứng con nuôi của ông làm ác. Hãy cẩn thận với những người có động cơ thầm kín, gây rắc rối cho bạn. Đến lúc đó tôi không thể giữ được bạn. Thân Cảnh Tôn điện hạ dạy bảo. Vẫn chưa đợi Chu Bưu khỏi tức giận, ba anh em Chu Di và hai anh em Thường Mao lại chạy tới. Đại ca, ngươi nhường một gian thiên điện cho chúng ta đi. Bên cạnh tôi có một bàn tay trống. Các người dùng để làm gì? Này, tôi nghe Trường Mao hát một bài phản chiến rất hay. Muốn anh ấy dạy chúng tôi hát. Này, yên tâm, hát không phải có miệng là biết sao. Ý tôi là ta nhất định sẽ dạy mấy vị vương gia hát. Sớm thôi, mấy người liền để công nhân sửa xong một phòng KTV. Cảm giác này tương tự như KTV mà anh Tôm đưa chúng tôi đến. Xin chào, dưới đây là siêu sao. Sau khi làm cho Quan Vân Trường mang đến cho mọi người lên đi. Thôi nào. Tôi cầu xin tên trộm, tôi cầu xin tình yêu. Em gái của bạn còn hỏi. Tôi muốn được tự do. Làm, tôi sẽ làm. Cuộc sống thì không. Chu Sảng tiếng hát này như tiếng sói hú. Thực ra, ngoại trừ Woody, Chu Sảng và Chu Cường hát đối ca là giữ mũi. Cho đến khi Tôm cho họ xem một vài video buổi hòa nhạc, bị sốc ngay tại chỗ. Sự chú ý trên sân khấu, người hâm mộ cuồng nhiệt hét lên. Vài vương gia chưa đến 20 lập tức ngã xuống. Đây không phải là cảnh chúng ta mơ ước sao? Nếu không chúng ta thành lập một tổ hợp, tên là Đại Minh Súng Thép. Đến lúc đó chính thức ra mắt tại bữa tối của bố. Một phát và đỏ. Đến lượt tôi, mẹ ơi. Ha mẹ ơi. Mẹ ơi. Mẹ. Lợn vừa phóng đại hơn lợn. Hơn một nửa bài hát đều ở đây. Hai anh em, tôi thậm chí không hiểu anh ấy đang hát gì. Bài hát này là gì? Cậu nói cậu ta đang hát. Toàn bộ quá trình đều nói chuyện. Bạn nói hẳn nói chuyện đi. Cảm giác như đang niệm kinh. Bạn nói đó là tụng kinh phải không? Hoàn toàn lại không nghe rõ đọc là cái gì, anh trai. Tôi nghĩ chúng ta nên quên nó đi. Vậy máy tính chúng ta căn bản không lấy được. Vốn còn muốn dạy cho ba vương gia này ca hát. Hãy để họ gửi cho chúng tôi một máy tính. Cái này khó quá. Lát nữa tìm lý do đau bụng. Được, cũng chính là Yến Vương hát cái này đi nửa đời còn được. Thường Giai hai huynh đệ, các ngươi có muốn đến một bài không? Chúng ta thật sự có thể không? Cậu nói gì vậy? Nào, thôi nào, để hai anh em của bạn cũng vui vẻ. Được thôi. Học bị bắt nhiều hơn. Tứ đệ, có phải ngươi đã quên Quan Nguyên Sinh rồi không? Hai người nói thật với nhà vua đi. Sao các anh biết hát bài này? Quán nét đó thỉnh thoảng sẽ phát bài hát này. Cho nên, hai người chưa từng đến thành phố Quảng Đông.
Thông báo làm thế nào CC biết tiếng Quảng Đông? Rất đơn giản. Hát theo, chú ý nhiều hơn đến cách phát âm là có thể hát đàng hoàng, giống như con khỉ sấm sét xinh đẹp. Hú, sau này hai huynh đệ người không được hát trước mặt bổn vương. Nếu không bổn vương gặp các người một lần thì đánh các người một lần. Vừa rồi các bạn bảo chúng tôi hát hay cũng có sai. Cái này cũng quả nhãn hiệu đôi phải không? Sao trong này xấu thế? Anh ơi, anh đến đúng lúc rồi. Tiếp theo bạn xem nhé. Siêu sao tương lai còn sống. Quan Vân Trường mang đến cho đại ca một bài chị em. Hy vọng đại ca có thể thích. Còn chưa đợi heo thoải mái mở miệng, lợn già lại xông vào. Bưu Nhi Lam Ngọc nghịch ngợm chạy trốn vị trí. Sao anh lại giấu chúng tôi? Lam Ngọc nhận nuôi một con trai muốn nổi loạn. Chu Bưu vốn muốn riêng tư dập tắt chuyện này, không ngờ lại vẫn giật mình. Chu Nguyên Chương tức giận. Tội thần Lam Ngọc bái kiến bệ hạ. Thần không nên tự tiện nhận chức vụ con trai, không nên đồng ý mà không kiểm duyệt thiên hạ của họ. Bây giờ mới có thể gây ra chuyện giết đầu. Nếu chúng ta không xem được sách lịch sử mà tiểu tử đưa cho chúng đúng ta, là bị hắn cái này trung thực dáng vẻ cho lừa rồi. Bệ hạ yên tâm, những vị trí con trai của tôi tất cả đều bị thần đuổi ra khỏi tường. Kẻ xáo phạm pháp luật và kỷ luật bị đưa đến chính phủ. Còn về phần kẻ bỏ tù mạng người cũng bị đưa vào đại ngục. Bởi vì chú Trần và kỷ luật sẽ để họ làm ra một vụ án lớn như vậy. Thần đáng chết. Thay đổi rất nhanh, nhưng tâm tính của một người làm sao có thể dễ dàng thay đổi. Nhưng bây giờ có cậu bé Tôm giúp đỡ, trận nào không thắng, Lam Ngọc có thay đổi hay không cũng không quan trọng nữa. Chúng ta phải trước khi cậu bé Tôm về nhà gặp lại anh ta đi. Đứng dậy đi. Công việc của bạn là gì? Không còn nữa thì không còn nữa. Chúng ta không muốn sau này lại nghe thấy cái gì Lam Ngọc nhân danh Lam Ngọc làm ác bên ngoài. Trần sợ hãi cảm ơn bệ hạ không trừng phạt tội. Xin hãy nhớ rằng, thưa bệ hạ, nhà thơ cẩn thận. Sau này không nhận con nuôi nữa. Xử lý xong Blue Gate. Chu Nguyên Chương một khắc cũng không muốn lập tức đi thẳng đến chỗ ở của Tôm. Hay là cậu biết cách hưởng thụ? Bạn nói phòng này của bạn cũng không có lò sưởi, lại ấm áp. Đôi khi chúng ta nghĩ, chúng ta cái này đại minh hoàng đế không bằng cuộc sống của một người bình thường. À, này, chủ yếu là do công nghệ hiện tại của chúng tôi phát triển tốt. Tủ màu trắng đầy cảm hứng đó được gọi là điều hòa không khí. Căn phòng của tôi thật ấm áp nhờ có anh ấy. Điều hòa không khí thật kỳ diệu, làm ấm căn phòng. Mấy điều hòa này có thể làm cho căn phòng ấm áp vào mùa đông và điều hòa cần điện. Hè. Ngoài ra còn có hiệu quả làm mát bị ảnh hưởng bởi kích thước không gian nhà, giống như cung điện Càn Thanh nơi chủ Chu sống. Đặt một cái điều hòa không khí hầu như không có tác dụng gì. Ít nhất phải đặt 4 hoặc 5 cái mới được. Ha ha, bạn chuẩn bị cho chúng tôi 10 máy điều hòa. Ngày mai chúng ta để người đến lấy nhé. Chú Chu vừa nói rồi, máy điều hòa này cần dùng điện để chạy. Nếu mặt trời mùa hè mạnh, vậy điện từ tấm pin mặt trời hẳn là có thể dẫn động. Bây giờ thời tiết này 10 máy điều hòa, lượng điện từ năng lượng mặt trời em là không mang được. Được rồi, chúng tôi muốn 3 cái. Cái của tôi, chị gái bạn một cái. Còn một cái nữa gửi cho chúng tôi lần thứ 2 nhé. Xem ra sách sử nói rất hay. Lão Chu ngoại trừ đêm ngựa hoàng hậu, gia đình Chu Bưu là người nhà, những người khác đều là người ngoài. Đúng rồi. Chú Chu, hôm nay chú đến đây có việc gì vậy? Chẳng phải sắp sang năm mới rồi sao? Đến bây giờ chúng tôi cũng chưa nghĩ ra nên tặng quà gì cho quần thần. Vậy, chúng tôi muốn bạn mua một số vừa rẻ vừa thiết thực. Tốt nhất là thứ mà đại danh không có. Như vậy mới có vẻ là phần thưởng của chúng tôi. Bầu không khí cao cấp. À, một món quà. Có người sờ cái này đê tiện nóng tay bộ. Thứ này là sắt. Đừng nói nóng tay, thậm chí còn hơi lạnh. Đáng sợ cười. Mở nắp ra đổ ra nửa nắp. Nước nóng lại được đưa đến trước mặt lão heo. Bây giờ, nước này tôi đã đổ vào tối qua. Sau một đêm, bây giờ vẫn là nước nóng. Ha ha, cái cốc này ngon lắm. Có thể uống một ngụm bất cứ lúc nào. Nước nóng để sưởi ấm. Tôi nghĩ các bộ trưởng sẽ thích nó. Có cái nào khác không? Chú Lợn, chú xem cái này có phù hợp không? Ồ, đây không phải là chiếc bật lửa mà bạn đã gửi cho chúng tôi sao? Đối với tôi, đây là bật lửa chống gió Sipo. Bật lửa này dễ cháy hơn nhiều so với tàu hỏa của bạn phải không? Và bật lửa là vỏ kim loại. Nhìn vào hình dạng, bạn có cảm thấy bầu không khí cao cấp không? Và cũng có thể được tùy chỉnh. Ví dụ, trên đó có thể khắc Đại Minh Hồng Vũ Đại Địa Tù Tự. Ha ha, bật lửa Hồng Vũ này rất tốt. Cậu bé mù, cậu nhớ nhất định để người ta khắc 4 chữ Hồng Vũ Đại Đế. Đúng rồi, chiếc xe thể thao của chú Chu không lái được ở Đại Minh. Tôi mua cho bạn một chiếc Biggie. Xe này là xe địa hình. Ở Đại Minh khai hoàn toàn không có vấn đề gì. Nói xong Chu Nguyên Chương trực tiếp mở Biggie, gửi tiền thưởng cuối năm cho các bộ trưởng của ông lâu. Mọi người bỗng nhiên nhìn thấy một cái hộp lớn màu đen, đôi mắt có ánh sáng rực rỡ từ hướng cung Càn Thanh hướng về phía mọi người. Cái gì đây? Quái vật là quái vật. Quái vật đã ăn thịt bệ hạ, mọi người cùng nhau cứu bệ hạ. Văn phòng vẫn ổn, nhưng võ tướng kia Văn Ngôn sắn tay áo lên hét lên một tiếng, chạy về phía hộp đen. Trên xe, lão Chu đang vui vẻ lái xe của mình, đột nhiên nhìn thấy phía trước sông tới một đám. Sợ quá. Quái vật nhanh chóng nhổ bệ hạ ra, nếu không chúng tôi sẽ nghiền nát bạn. Chu Nguyên Chương mở vở kịch tặng thưởng cuối năm cho các bộ trưởng. Kết quả nhưng lại bị võ tướng nhầm tưởng là hộp đen. Bệ hạ từng người một sắn tay áo lên thì phải tiến lên. Chu Nguyên Chương bị dọa đến mức phanh xe đều bốc khói. Mù mắt chó của các người làm gì thế? Nếu chúng ta không đạp phanh, hôm nay phải đâm chết mấy cái.
Bệ hạ, mới có người nói bệ hạ. Bạn bị cái hộp đen to này ăn vào bụng. Tôi chờ đợi đấng cứu rỗi. Vậy, đừng hoảng sợ. Đây là xe của chúng ta, tên là Đại Kỵ, đại danh Black Unuin. Chạy mà không cần ngựa, còn nhanh hơn cả ngựa. Chạy mà không cần ngựa, làm sao có thể? Ha hơ, nếu các bạn quan tâm đến chiếc xe của chúng tôi sẽ nói với các bạn yêu quý. Toàn bộ chiếc xe này được làm bằng sắt. Mảnh kính lớn này ở mặt trước là để quan sát tình hình đường phía trước. Cửa sổ hai bên cũng dùng để quan sát tình hình bên ngoài. À, chúng tôi thực sự nghĩ rằng cửa sổ trong suốt này dùng để giả vờ ép buộc. Dù sao ở Đại Minh đây là duy nhất trên đời. Xe nhỏ không có hai. Chỉ cần chúng ta lái chiếc xe này chạy một vòng trên đường Hồng Vũ, chắc chắn sẽ thu hút hàng ngàn người xem. Con lốc đen này cũng quá đẹp trai phải không? Bên trong là chỗ ngồi. Chúng ta xe này có thể cùng lúc ngồi 5 người. Tất nhiên, không gian không rộng bằng đi xe ngựa một mình. Chu ngồi bên trong, khởi động xe, bật đèn pha lên, mọi người sợ hãi lùi lại mấy bước. Chiếc xe này vừa rồi là như vậy, đôi mắt có ánh sáng cỡ chuông đồng, cũng phát ra tiếng gầm thấp. Nếu không mọi người cũng sẽ không coi hắn là yêu quái. Bệ hạ, làm thế nào mà anh ta chạy được? Xe này có động cơ, chỉ cần có dầu là có thể chạy, còn nhanh hơn cả cưỡi ngựa. Nếu điều kiện cho phép, đi hàng ngàn dặm mỗi ngày cũng không thành vấn đề. Hàng ngàn dặm mỗi ngày, làm sao có thể? Một con ngựa chạy 100 dặm mà không đổi xe sẽ bị chết. Chiếc xe liên doanh kỳ lạ này thực sự có thể đi xa như vậy. Bệ hạ nói xe này ăn dầu là có thể chạy, cho nên có xe tự đi. Bệ hạ có thần vật này, thần chúc mừng bệ hạ. Thưa bệ hạ, tôi sẽ phục vụ. Thần là bệ hạ là đại danh chúc mừng ha ha. Các vị, xin mời đứng dậy. Năm mời lớn này, chúng ta không thể. Bệ hạ, thần dám hỏi đây có xe chạy dầu có thể sản xuất hàng loạt không? Triệu thượng thư hỏi rất hay. Xe này của chúng tôi không nói công nghệ, là phúc lợi công cộng. Đại Minh chúng ta hiện tại đều không làm được. Vì vậy, chiếc xe của chúng tôi là duy nhất. Mặc dù chúng tôi chỉ có một chiếc xe. Nhưng sao? Các vị có thể đi cùng chúng tôi không một chỗ mọi người phản ứng. Lão Chu mang theo Chu Bưu không may mắn trở sang một bên đi. Tình yêu đã sẵn sàng, sẽ không có gì sai chứ. Bệ hạ yên tâm, thần đã kiểm tra mấy lần rồi, đảm bảo không sai. Ha ha, các vị, vừa rồi Triệu thượng thư hỏi xe không cần ngựa có thể sản xuất hàng loạt không? Chúng tôi chỉ nói là xe xăng không được, nhưng không nói những chiếc xe khác không được. Tiếp theo là chứng kiến phép màu, chứng kiến khoảnh khắc lịch sử. Đây, thưa bệ hạ, nồi hơi đang cháy. Đồng hồ đo áp suất đã đạt đến giá trị khởi động. Có thể khởi động rồi. Được rồi, khởi động máy hơi nước. À, đốt một ít than ở đây. Than đá có thể làm cho xe tay ga di chuyển. Các vị thế nào? Đây là điều bất ngờ mà chúng tôi dành cho các bạn. Xe này gọi là xe hơi. Cũng không cần kéo ngựa bò. Miễn là có than đá và nước, bạn có thể chạy mãi mãi. Xe hơi, thưa bệ hạ, với chiếc xe hơi này, tốc độ của quân đội mới sẽ tăng lên nhiều lần. Xin chúc mừng bệ hạ, chúc mừng. Dương Ái Khanh nói rất tốt, nhưng chỉ đúng một chút thôi. Cái này đặt trên thuyền có thể làm thành tàu hơi nước, đặt trên khung dệt có thể làm khung dệt hơi nước. Khai thác than bên ngoài thành phố chính là dùng máy hơi nước để hút nước đọng bên trong mỏ. Nếu không, làm sao có nhiều than đá như vậy cho người dân? Nó thậm chí có thể được sử dụng để thay thế cho việc trồng trọt. Ôi, tôi đi đây, động cơ hơi nước nào lại có nhiều tác dụng như vậy? Các vị yêu quý, chúng tôi còn chuẩn bị cho các bạn tiền thưởng cuối năm. Xin vui lòng xếp hàng để nhận lần lượt. Khi các bộ trưởng nhận được tiền thưởng cuối năm, mỗi người có như báu vật. Những thứ này ở đời sau, tất cả đều là những đồ vật bình thường không trong mắt họ. Đó là một kho báu pha loãng hiếm thấy. Dường như cầm không phải là đồ dùng hàng ngày, mà là một kho báu quý hiếm khó đổi. Bình giữ nhiệt này thật không thể tin được. Trà là đêm qua tôi pha, bây giờ uống trà còn nóng miệng. Vâng, chúng tôi mặc bên trong đồ lót giữ nhiệt và quần áo cotton tặng hôm qua. Tôi không cảm thấy chút chất lỏng lạnh nào. Bạn nói chiếc áo cotton này làm bằng gì? Vợ tôi nói mấy mũi khâu trên chiếc áo này rất dày và gọn gàng. Không phải người ta có thể may được đâu. Đồ lót giữ nhiệt này rất linh hoạt. Mẹ nó nói đi, chưa bao giờ thấy cách cư xử linh hoạt như vậy. Ngay khi mọi người còn đang kinh ngạc về phần thưởng hiếm có, Chu Nguyên Chương bỗng nhiên cười xấu các người. Đừng vội vui mừng, bữa tiệc tối nay còn một cái nữa để các bạn mơ ước. Đại sự không thể tưởng tượng được. Chu Nguyên Chương tổ chức tiệc chiêu đãi các đại thần ăn cơm. Mọi người tràn đầy mong đợi thịt gà, vịt, cá quý giá nhưng và trên bàn lại là một nồi màu đỏ quỷ dị. Nồi súp lạ có mùi hăng. Bách quan tại chỗ sắc mặt thay đổi lớn. Bệ hạ, đây là trận pháp gì vậy? Nửa vàng nửa đỏ. Có phải là nồi âm dương không? Đây là muốn đầu độc sao? Các đại thần sợ hãi đến mức sợ hãi. Đôi cầm trong tay nửa ngày không dám đưa vào nồi, sợ một miếng súng trực tiếp quy tay. Cho đến khi Chu Nguyên Chương thêm một miếng thịt vào miệng, lông mày nhăn nheo theo tiếng ha, chúng thần mới dám cẩn thận làm theo chuyển tiền. Ôi thơm quá. Súp đỏ này là gì vậy? Khiêu vũ gấp 10 lần cá heo. Các ngươi ăn của các ngươi, lão phu không dám động vào. Nếu cay ngất xỉu, tôi không thể đi được nữa.
Này, cậu không hiểu, càng cay càng thơm, ăn xong toàn thân ấm áp. Đây mới gọi là năm mới. Nhìn xem các bạn có gì. Một miếng cay thì xé thành như thế này, chuyển ra ngoài không làm người ta cười rụng răng. Bạn xem chúng tôi ăn. Không cay chút nào. Cay cay cay. Lưỡi sắp bị bỏng rồi. Đây là tội lỗi. Không được, chúng ta là hoàng đế, không được ở trước mặt bọn thần tử này. Cho dù cay đến đâu cũng phải nuốt cho tôi. Ông nội, tôi muốn ném những quả bóng nhỏ vào súp đỏ để nấu. Con trai, đừng nghịch ngợm. Đây không phải là nồi súp, đây là hố lửa. Vào thì khóc. Ăn cái này không cay mông đâu. Hoàng đế nào trong các triều đại mang búp bê như vậy? Lại là túi xách và thức ăn, còn nghèo hơn ông nội nhà dân già. Ăn trộm ngọc bích cũng không thiếu. Đây đâu là Hoàng Thái Tôn, đây là tổ tiên nhỏ của Đại Minh. Khi tất cả mọi người ăn đầy mồ hôi, khi Si Hơ hài lòng vẫn chưa hài lòng, hậu cung bên này càng là trực tiếp nổ tung nồi. Các em gái, những vật nhỏ này là quà tặng năm mới của bổn cung tặng mọi người. Mẹ ơi, đây là cái gì vậy? Kính đồng rõ ràng gấp trăm lần, ngay cả những nếp nhăn nhỏ trên mặt, các ngôi sao dầu ở khóe miệng đều được chiếu sáng rõ ràng. Đừng nhìn vào gương. So với gương, đây mới là dành cho phụ nữ chúng ta, giúp đỡ những điều lớn nhất. Bảo bảo, cái này dùng để làm gì? Được rồi, đồ ăn thức uống đều đủ rồi. Tiếp theo chúng ta cho mọi người toàn bộ náo nhiệt hơn, để mấy đứa con không hiếu thảo của chúng ta ra ngoài làm nhiệm vụ giúp vui. Thưa quý vị khán giả, chào mừng mọi người tham gia buổi dạ tiệc năm mới đầu tiên của Đại Minh. Dưới đây là bài hát tình yêu, Hoàng tử bé. Trịnh Quốc Công mang đến cho mọi người một bài hát Mặt trăng đại diện cho trái tim tôi. Tần Vương, ta không dám mặc bộ quần áo này đi ra ngoài, không nói bị ghi nhớ đánh chết. Ngay cả bệ hạ cũng không thể tha thứ cho tôi. Còn một máy tính nữa không? Cậu không lên phải không? Vậy ai lập tức đi công phu chính quốc, lấy lại máy tính cho chúng tôi. Tôi đi lên còn không được sao? Từ này quá rõ ràng, tệ thật. Nơi nào vừa lên thì nói cái gì yêu. Được rồi, đặc biệt là ở một nơi trang nghiêm như cung điện. Đây là thách thức nghi thức. Cảm ơn. Dưới đây là ngày đầu tiên của Đại Minh. Đại Minh súng thép cường nam đoàn mang đến cho mọi người những bài hát và điệu nhạc. Các bạn, hãy để chúng tôi vui lên được không? Dưới đây là do da cắt nhỏ còn sống của chúng ta mang đến cho bạn. Nửa đời này, ha ha, đi nửa đời này rất tốt. Bài này hay lắm, một chút hương vị chúng ta quen thuộc. Hay hơn nhiều so với những gì Vua Tần hát trước đây. Chỉ là vì sao lão phu nghe được bài hát này dường như đầy tiếc nuối, không cam lòng nhưng lại bất đắc dĩ. Đúng, nhưng một bài hát buồn như vậy, tại sao Yến Vương lại hát vui vẻ như vậy? Nếu chúng ta không đi xem video ngắn của đời sau, cũng không biết bài hát này là bài hát tang lễ của Đại Minh. Đó là bài hát vui vẻ của anh ấy. Mặc dù đúng là lão tử hát rất vui vẻ. Có gì to tát không? Trưởng tộc không phải là Minh Thành Tổ sao? Ha ha, bạn đi nói cho người thứ hai, người chương trình này tối nay rất hay. Chúng tôi thích nó, hãy để họ không đi sau bữa tiệc. Chúng ta phải thưởng cho họ. Nhất định phải cho chúng tôi xem ký lão tử. Chúng ta còn muốn học bài chết nửa đời này của hắn. Sao anh em nhà Goody biết được? Đã bị cha tôi nhớ rồi. Trên sân khấu họ đã hoàn toàn thả bay rồi. Hết bài này đến bài khác, hát suốt 2 tiếng. Đã đưa mình vào trong vai trò của siêu sao. Các bạn, hôm nay ngoài việc để mọi người có thể nghe thấy chúng ta Đại Minh, giọng hát của nhóm nhạc nam súng chúng tôi cũng chuẩn bị một bất ngờ đặc biệt. Đây là pháo hoa gì vậy? Tại sao lại có nhiều màu sắc như vậy? Khi cả khán giả ngạc nhiên trước một lễ hội hóa trang, Chu Nguyên Chương sắc mặt hoàn toàn lạnh xuống hừ. Nhìn thấy đủ rồi, ông nội vui vẻ đủ rồi. Bữa tiệc kết thúc, chói Chu đệ Chu sảng Chu vừa cho chúng ta. Goody rất tự hào, hát chết nửa đời trước mặt Chu Nguyên Chương. Đây lòng mong chờ lão Chu đi khen ngợi. Không ngờ lại đợi đến nhà lão Chu quỳ xuống trước mặt hắn. Cỏ dân Chu Nguyên Chương đưa cả nhà đi gặp Vĩnh Lạc Đại Đế. Bố ơi, bố đang làm gì vậy? 4. Chúng tôi hỏi anh có thật sự muốn làm hoàng đế không? Này, cha đừng làm con sợ. Con trai, sao dám muốn làm hoàng đế? Tất cả chỉ là hiểu lầm, một sự hiểu lầm lớn. Tứ, anh hát bài đó đi. Mỗi câu đều giống như nói sau này cậu muốn làm giống vậy. Phải. 4, phong thái khí thế vừa rồi của ngươi còn giống đế vương hơn cả phụ hoàng thượng triều.
Tôi chỉ hát cho vui thôi. Tôi không có hứng thú với ngai vàng. Thật đấy. Tốt nhất là anh không nên lôi tôi ra ngoài. 1 tháng không ra khỏi giường được. Lão Chu vì để cho con trai lớn Chu Bưu có thể làm ngày đầu năm mới đã vội vàng mở buổi sáng để làm động tác lớn. Hôm nay, chúng ta sẽ khởi động lại hoàn toàn 6 bộ đại minh. Thế cháy. Quyền thế thương mại thuộc về triều đình, dám tham giết không tha. Bộ chiến tranh cũng phải cải cách. Bệ hạ. Quân đội là nền tảng của đất nước, không thể dễ dàng di chuyển. Bệ hạ, công tước Tín Quốc và Tào Quốc Công vẫn còn ở bên ngoài. Bạn đột nhiên cải cách hệ thống quân sự, thân sợ những binh tộc đó biết được hối hận. Tinh thần tướng quân. Vâng, thưa bệ hạ, chúng ta đại minh ngoại trừ sa thải nhân viên, bên cạnh còn có rất nhiều kẻ thù đang nhìn chằm chằm. Quân đội này không thể di chuyển. Đây là tòa án, không phải chợ. Chúng ta còn chưa nói xong, các người ngắt lời chúng tôi. Chúng tôi nghĩ nhiệm vụ của một người lính là chiến đấu. Tất cả các công việc khác đều miễn phí. Vì vậy, chúng tôi muốn ở các trạm vệ sinh khác nhau chọn ra một lô tinh tế, trở thành quân nhân chuyên nghiệp. Huấn luyện ngày thường cần chiến tranh, cứ để những quân nhân chuyên nghiệp này đi là được rồi. Ồ, vậy ra bệ hạ không muốn cắt giảm quân đội, mà là dự định đi theo con đường ưu binh. Nếu đúng như lời bệ hạ nói, tạo ra một đội quân nhân chuyên nghiệp với hàng trăm ngàn người, vậy lực lượng chiến đấu mạnh đến mức nào? Này không phải là tay đến bắt sao? Thần trở vô nghĩa công bố. Bờ sông, đường xá, thành phố đều được cải tạo cho chúng tôi. Ngoài ra, năm nay thành phố sẽ sửa đường 11 các bạn thông báo xem nhé. Học đi, trong tương lai, tất cả các con đường ở Đại Minh sẽ được bộ phận nhựa đường. Nếu các bạn công bố đều không hiểu, vậy chúng ta còn giữ người công bố có ích gì? Hãy nhớ nhà thơ của bệ hạ. Hãy để họ trong thời gian ngắn biết đường 11 măng này được xây dựng như thế nào. Về phần lễ, bạn chỉ làm một việc trong năm nay, chính là viết quốc thư và triệu huệ. Chúng tôi dự định cử đại sứ trong năm nay, tất cả các nước láng giềng xung quanh 10 lần. Hồng Vũ 2 năm, bệ hạ cử sứ thần đến Nhật Bản. Sau khi bị hoàng tử Hoài Lương của Nhật Bản giết chết sứ Đại Minh chưa từng phái sứ thần đi nước khác. Bệ hạ sao lại đột nhiên nhắc đến nước láng giềng? Con phải đi từng cái một. Đối với hình phạt, hoàn thiện luật kinh doanh, luật bảo vệ người lao động mới phải nhanh chóng thực hiện. Từ năm nay, các phương pháp kiểm tra trước đây đều bị vứt bỏ. Muốn dùng chúng tôi chỉ định các khía cạnh để đánh giá. Chúng tôi hy vọng các bạn có thể kiểm tra công bằng, nghiêm khắc với tư lợi, đừng làm giả, lừa dối thái tử, lừa dối chúng ta. Thời hạn. Vậy tiếp theo, chúng ta hãy nói thêm về cách đối xử của Nhạc Phượng. Quan chức Nhạc Phượng được chia thành 3 phần. Mức lương cơ bản đầu tiên. Mức lương này không tham gia bất kỳ đánh giá nào, mỗi tháng gửi cho mọi người không ít 1 xu. Và lương cơ bản của các quan chức tăng gấp đôi trên cơ sở Nhạc Phượng trước đây. Cái này là lời của vị vua da lợn đó nói ra. Tôi tưởng bệ hạ nói nâng cao mọi người. Nhạc Phượng nhiều nhất là nhảy một thành phố trên cơ sở ban đầu. Không ngờ bệ hạ vừa mở miệng là Nhạc Phượng tăng gấp đôi. Thứ hai là đánh giá. Nhạc Phượng, chúng tôi đặt 3 cấp độ Anh, B và C. Ví dụ như Dương Thượng Thư Nhạc Phượng 10 lạng bạc. Thêm nhiệm vụ đánh giá, hắn hoàn thành kiểm tra hạng nhất là có thể nhận được 20 lượng bạc. Hoàn thành kỳ thi hạng B có thể nhận được 15 lạng bạc. Hoàn thành hạng C thì chỉ có thể nhận được 12 lạng bạc. Nếu anh ta thậm chí còn không hoàn thành bài kiểm tra hạng C, vậy chỉ có thể nhận lương cơ bản 10 lạng bạc. Không phải là không biết, ngạc nhiên. Không cần kiểm tra khâu mặt trăng, chỉ cần tăng gấp đôi lương cơ bản có thể làm cho cuộc sống của gia đình dễ dàng hơn. Thứ ba, tiền thưởng cuối năm và tiền thưởng cuối năm 2 lần một năm. Tiền thưởng cuối năm được phát trực tiếp 6 tháng và tiền thưởng cuối năm ngoài việc có thể nhận được tháng 12 tháng, còn có thể nhận thêm 10 lạng, 20 lạng, 50.100 hoặc thậm chí hàng ngàn lạng bạc phần thưởng. Chúng tôi muốn xem lương cao, rốt cuộc có thể nuôi một lòng làm cho dân chúng không? Quan chức thực tế đến, sau đó, để chấm dứt rắc rối, lại gọi riêng Chu Bưu và Mục Anh đến họp. Phụ hoàng, hôm nay gọi Nhĩ Thần tới đây không biết là vì chuyện gì. Ngày mai chúng tôi muốn anh làm thần chết. Nhà tù Myanmar và những người khác, chúng ta định để cho Đông Cung tả Chiến Thị Diêu Quảng Hiếu với anh. Cha, sao cha lại để Diêu Quảng Hiếu đi theo anh? Bên này tôi rất nhiều việc đều là Diêu Tầm Thị giúp xử lý. Chúng ta xem kỹ lịch sử nhà người này rồi. Rất tham vọng. Ngày đầu tiên gặp mặt Lão Tứ thì lặng lẽ nói với Lão Tứ, tặng một chiếc mũ trắng cho Lão Tứ. Vương Gia Bạch không phải là hoàng tử sao? Lúc đó chúng tôi còn sống. Tên yêu sư này dám nói ra những lời táo bạo như vậy. Mà bên này hoàn toàn không biết khu đi. Vẫn đang nghĩ đến việc đến Nhật Bản để lập công. Vết thương vẫn chưa lành. Chạy đến hỏi Chu Sảng khi nào thì đi Nhật Bản. Nhật Bản cái gì? Nhật Bản chúng ta không cần đi nữa. Lam Mộc mấy ngày trước mang theo 20.000 quân đi qua. Bây giờ em là phải đến Phúc Châu rồi. Cái quái gì vậy? Chuyện gì vậy? Vậy Nhật Bản có gì để đi? Mùng 6 cha bảo ta cùng Lão Tam đi ngự thư phòng. Hỏi chúng tôi còn muốn dẫn quân đánh Nhật không? Chúng ta đều nói không muốn đi. Cha liền trực tiếp phái tới Ngọc làm đại tướng quân, tiêu diệt Nhật Bản rồi. Cái gì? Anh ơi, anh bối rối quá. Loại công lao diệt quốc này làm sao có thể giao cho người ta? Các ngươi thật sự là bối rối. Tứ đệ, ngươi buồn cái gì? Chúng ta đều là vương gia, có muốn hay không cũng không quan trọng. Chẳng lẽ sau này ngươi thật sự muốn cùng đại ca đoạt ngôi vị hoàng đế? Để ngăn chặn cô đi trở thành hoàng đế vĩnh viễn, Chu Nguyên Chương không tiếc dùng thần dược đời sau tiêm vaccine đậu mùa cho quyền Đại Minh. Ha ha, chỉ cần Bưu Nhị và Hùng Ưng không chết. Lão Tứ, cả đời này đừng có đụng vào cái ghế rồng đó. Bệ hạ đáng sợ, trở lại rồi.
chúng ta có thể đi đến kiếp sau. Ha ha, thằng nhóc này cuối cùng cũng sẵn sàng trở về. Chúng tôi cứ tưởng anh ta bỏ trốn. Điếu Nhi, chúng ta đi mắng thằng nhóc đó đi. Nói con trai bạn về kết hôn rồi. Hôm nay 21 tháng 1 rồi, bạn mời đến đây. Chúng tôi đang chờ đợi để xem. Trong thẻ của tôi có một chuỗi số lớn, còn không thể nghỉ thêm vài ngày nữa. Lấy đi, cuối năm chúng ta đều đem quan viên triều đình thưởng một cái cũng không. Gửi miếng ngọc bội này trong tay bạn. Vậy dân cỏ thì cảm ơn phần thưởng của Hồng Vũ Đại Đế. Tôi thấy chú Chu này có tâm trạng rất tốt. Muốn kiếp sau gặp được chuyện gì vui không? Không có chuyện vui. Nhưng chúng ta cảm thấy hiện tại triều đình mới là chân chính triều đình. Nói đi, lão Chu liền sắp xếp đại triều hội cho Tôm Nhân. Nói đơn giản một lần nữa. Ôi, tôi đi đây. Không ngờ lão Chu lại can đảm như vậy, dám mạnh bạo đối với quân Đại Minh. Chính dân tiến hành cải cách. Sao rồi, cậu bé mù, bạn xem chúng tôi còn thiếu gì nữa không? Đó là điều tôi dám nói sao? Nếu như làm đầu chó quân sư có ý kiến gì xấu, có thể sẽ làm cho đầu người rơi xuống đất. Chú Lợn, chú thật sự muốn nghe ý kiến. Tôi đã nói rồi, đừng giận, cứ nói đi. Chúng tôi không giận. Chú Lợn, vậy Đại Minh Bảo Siêu chúng ta đừng làm nữa đi. Đại Minh Bảo Siêu này, nhưng chúng tôi dựa trên giao hàng trước trường hợp phát hành tiền giấy bánh bao. Phát hành, chủ yếu là để giải quyết tình trạng triều đình thiếu tiền. Bây giờ chắc là Hồng Vũ 12 năm rồi, Bảo Siêu đã phát hành được 4 năm rồi, không nói trên thị trường có siêu không. Chú Chu, chú có thể tùy tiện cử người đi hỏi thăm thái độ của người dân đối với Bảo Siêu là gì. Tôi e rằng 8 trong số 10 người đều đồng ý với tiền. Mà không nhận ra Bảo Siêu đi. Ôi, anh mù. Tại sao? Đại Minh Bảo Siêu này là chúng muốn vỡ đầu mới nghĩ ra cái gì đó. Tại sao người dân không thích dùng? Đây là lỗi của chú heo. Triều đình thiếu bao nhiêu tiền thì in bao nhiêu tiền. Thậm chí đôi khi tòa án thiếu 10.000 lượng bạc, Cục Bảo Siêu sẽ in ra 20.000, kho Bảo Siêu 35.000. Tôi chưa bao giờ nghĩ đến việc những siêu kho báu này chảy vào thị trường, nó sẽ ảnh hưởng gì đến thị trường. Chúng tôi phát hành bầu trâu có thực sự sai không? Không sai, phát hành là xu hướng tất yếu của phát triển xã hội. Cũng là xã hội phát triển đến một mức độ nhất định, sản phẩm không thể tránh khỏi. Chỉ là chú chỉ quan tâm đến việc Bảo Siêu lại thôi, không tính đến các vấn đề khác. Ví dụ như uy tín của triều đình. Uy tín của triều đình, đúng vậy, nói uy tín của triều đình không có vấn đề gì. Tại sao người dân lại sử dụng tiền giấy do triều đình phát hành? Một mặt là do luật pháp và quy định quốc gia, mặt khác chính là tin tưởng triều đình sẽ không hại dân chúng. Nhưng chú chỉ quan tâm đến việc điên cuồng in Bảo Siêu, nhưng không bao giờ nghĩ đến Bảo Siêu nhiều sẽ biến thành cái gì, cũng không nghĩ đến hư hỏng. Bảo Siêu thối rữa nên xử lý như thế nào? Chưa bao giờ nghĩ làm sao để người dân yên tâm, táo bạo sử dụng Bảo Siêu. Bảo Siêu là tiền, tiền còn có thể biến thành cái gì? Ví dụ, tiền trong tay tôi là Bảo Siêu do Đại Minh phát hành. Bạn thấy đấy, bây giờ anh ấy hoàn toàn không có một chút hư hỏng phải không? Khi 200 đồng này có trên thị trường, sau một thời gian lưu thông, nó sẽ ra đi. Nếu ai đó vô tình phá vỡ anh ta, hoặc xé làm đôi, vậy tiền này lấy ra mua đồ người khác còn muốn không? Không, tiền bị xé làm đôi. Ai muốn cái tiền này? Tiền giấy bị hư hỏng bị xé làm đôi, người dân không tiêu được. Vậy tổn thất này là của ai? Các người có nghĩ người này đáng bị xui xẻo không? Tổn thất là của riêng anh ta, vậy còn có thể làm gì nữa? Tiền đã vỡ như vậy rồi, cũng không thể để triều đình đến đây. Tiền giấy quan trọng dễ bị hư hỏng. Dùng vài năm, những tờ tiền giấy đầu tiên, tất cả sẽ trở nên tồi tàn. Chỉ có phản ứng của những đồng tiền này, có phải đều là họ xui xẻo không? Lúc đó chúng tôi đã nghĩ về vấn đề này. Cảm thấy giấy bị hỏng thì gửi mới. Không phải đã giải quyết rồi sao? Bây giờ có vẻ như phương pháp này không bao giờ hiệu quả. Hiện tại Đại Minh Bảo Siêu là 100 văn bắt đầu, lớn nhất mệnh giá tiền nhất quán. Tổn thất của người dân cũng là bắt đầu từ 100 đồng. Cái này siêu bền hơn đồng tiền bạc. Một chút không chú ý sẽ trở nên vô giá trị. Sau khi dân chúng ăn thua lỗ 1-2 lần, chú có nghĩ người dân vẫn sẽ sử dụng tiền bảo hiểm không? Đổi lại tôi cũng sẽ không dùng. Vậy, đây chính là vấn đề uy tín của triều đình mà chúng ta vừa nói đến. Muốn giải quyết sự không tin tưởng của người dân đối với tiền giấy, đối với tiền bảo hiểm, triều đình nên tiến hành đổi mới. Đổi mới. So với 100 đô la của tôi đã phá vỡ một góc. Vậy thì tôi có thể đến ngân hàng, đổi thành 100 đô la hoàn toàn mới. Tất nhiên, nếu 100 đồng này bị tôi vô tình xé làm đôi, tôi cầm nửa phần tiền đến ngân hàng đổi mới. Ngân hàng có thể đổi cho tôi 40 hoặc 50 tệ tiền mới. Là một người dân, tôi không có gì để mất. Bạn nói như thế này, người dân có muốn dùng tiền giấy không? Không đúng. Theo như cậu nói, cậu bé người dân không có gì để mất, nhưng tổn thất này đã chuyển đến triều đình rồi. Của Nhiên lợn già giống như ghi chép trong lịch sử, bàn chân keo kiệt, không ăn được một chút thua lỗ. Đại danh Bảo Siêu là do lợn già làm ra, nhưng khi thu thuế, chính anh ta cũng không nhận ra Bảo Siêu. Người dân phải trả tiền đồng bạc. Làm Bảo Siêu như vậy không thành giấy vụn mới lạ. Chú Lợn, người nghĩ xem triều đình thật sự có tổn thất gì sao? Bảo Siêu là do triều đình in, người dân lấy tiền hỏng đổi tiền mới giá trị như nhau. Triều đình chỉ tốn thêm một tờ giấy, người dân lấy tiền giấy hỏng đổi một cái mới. Triều đình sao có thể không bị tổn thất? Đây là, em rằng không đơn giản như cậu bé nói. Một quốc gia khác muốn phát hành tiền giấy, không phải kẻ cầm quyền vỗ đâu. Muốn phát hành bao nhiêu thì in bấy nhiêu.
Khối lượng phát hành phải theo nhu cầu thị trường. Nếu in quá nhiều sẽ có lạm phát, tiền biến thành giấy vụn. Bây giờ thương mại đại danh ngày càng phát triển, nhiều chỗ dùng tiền, in tiền đúng cách có thể kích thích kinh doanh. Nhưng bây giờ bạn đang nói về in bao nhiêu, tiền nhiều hay ít, giá cả tăng vọt. Trước đây 10 văn một cân gạo, sau này có thể phải mất 50 đồng mới có thể mua được. Lại làm loạn như vậy nữa, nền kinh tế đê mưu sớm muộn gì cũng sẽ nghiêm trọng cản trở sự phát triển. Vấn đề uy tín gì? Vấn đề kinh tế thị trường gì? Tại sao tôi chưa bao giờ nghe thấy những từ này? Thật không biết người đời sao? Hạt dưa đầu dài như thế nào? Hãy nghĩ ra nhiều kiến thức kỳ lạ như vậy. Vậy bạn nói Đại Minh còn muốn tiếp tục phát hành báo siêu. Làm thế nào để làm điều đó? Đại Minh còn muốn tiếp tục phát hành báo siêu, muốn thay thế tiền đồng bằng tiền giấy. Một trong những điều kiện cần thiết đó là thực hiện tiêu chuẩn vàng hoặc tiêu chuẩn bạc. Bộ não của người đời sau này dài như thế nào? Tại sao cứ 3 đến 5 lại xuất hiện một số những từ lạ chưa từng nghe qua? Người dân lấy tiền hỏng thì đổi tiền mới, tòa án miễn phí tiền. Vậy triều đình chẳng phải là mất đến nhà bà ngoại sao? Làm sao có thể không có tổn thất? Phương pháp mà anh em mù nói có vẻ thua lỗ, thật ra là đang cứu mạng Đại Minh chúng ta. Đổi mạng, bạn nói rõ cho chúng tôi biết. Tiền giấy hỏng này đổi tiền mới rốt cuộc giấu cửa gì? Trên thực tế, Bộ trưởng Súng Dân Thường rất mâu thuẫn với Đại Minh Bảo Siêu. Mỗi lần phát giận, quan chức đều hy vọng đổi Bảo Siêu thành đồng tiền bạc. Sao anh không cho chúng tôi biết? Nói cho bạn biết, nếu tôi nói với bạn điều này, ngươi còn không cho triều thần mắng chửi một trận. Còn có anh em mù nói, tình huống người dân không thích Bảo Siêu cũng xuất hiện. Bây giờ không ai làm ăn trên đường phố muốn giữ tiền. Người dân mua đồ bằng tiền bảo hiểm đắt hơn 20% so với tiền đồng. Hơn nữa dân gian còn xuất hiện trộn đổi với tiền. Tiền bảo hiểm 100 xu chỉ có thể đổi được 50 xu đồng. Dân chúng này còn tranh nhau đi đổi. Tình huống này sao lại nghiêm trọng hơn chúng ta tưởng? Đại Minh Bảo Siêu phát hành 14 năm, chúng tôi cứ tưởng xuất hiện nhiều nhất là những gì hành bị hư hỏng, dân chúng chịu thiệt hại. Không ngờ đã đến 100 văn Bảo Siêu rồi, chỉ có thể đổi 50 đồng. Chuyện lớn như vậy, sao anh không nói sớm cho chúng tôi biết? Nếu không phải tiểu tử mù hôm nay nhắc đến chuyện Bảo Siêu, có định giấu chúng tôi bao lâu nữa? Này, có thể trách tôi không? Bản thân anh cũng khoan dùng Bảo Siêu cho chúng ta suy nghĩ kỹ đi. Hiện tại chuyện Bảo Siêu nên giải quyết như thế nào? Ngày mai Triều Huy, bạn đưa ra để triều thần thương lượng. Sao lại cảm thấy như bố già bây giờ giống như đại bàng được vậy? Luôn luôn tức giận làm cho tính khí nhỏ. Các vị, Đại Minh Bảo Siêu này lưu thông trên thị trường như thế nào? Nhưng có chỗ nào thiếu sót cần cải thiện không? Sao lại đề cập đến chuyện tồi tệ này? Đại Minh Bảo Siêu gì? Thứ đó là tiền sao? Ước tính trong vài năm nữa sẽ tương tự như giấy vụn, lấy đi lau mông. Mọi người đều cảm thấy hoảng sợ. Bệ hạ thu thuế đều ghét Đại Minh Bảo Siêu, yêu cầu quan chức địa phương trả tiền đồng và tiền bạc. Còn gì để nói nữa? Sao lại câm thế? Dương Ái Khanh, với tư cách là bộ trưởng bổ sung, bạn nói đi. Thưa bệ hạ, Đại Minh Bảo Siêu. Nếu là phủ định Đại Minh Bảo Siêu, đó là phủ nhận bệ hạ. Từ chối bệ hạ, tôi còn muốn vị trí sách nữa không? Dương đại nhân cứ nói thoải mái. Ôi, thưa bệ hạ. Thái tử điện hạ, dân chúng đều không thích dùng Đại Minh Bảo Siêu này. Tại sao? Trở về bệ hạ, Đại Minh Bảo Siêu rất dễ bị hư hỏng và tiền bảo hiểm bị hỏng không thể chi tiêu được. Cổ phiếu không, người dân cầm tiền nhưng không dùng được. Vậy Dương Ái Khanh, bây giờ tình huống này nên thay đổi như thế nào? Tôi không quan tâm nếu như vậy. Thái tử, nói xem giải quyết chuyện này như thế nào đi. Và thần tuân lệnh. Thực ra tâm lý người dân chống đối Đại Minh nghiêm trọng hơn lời Dương Thượng Thư nói. Đừng nói dân, chính là quan chức ở triều Trung tham muốn tiền đồng hơn là tiền bảo hiểm. Cho nên hệ thống bảo hiểm tiền này phải cải cách mới được. Đầu tiên, triều đình thiết lập các điểm đổi tiền cũ ở các bang và quận. Tiền cũ trong tay người dân đều có thể đi đổi tiền mới. Hãy để người dân hiểu rằng bảo hiểm tiền không phải là giấy cũ rồi hỏng rồi, triều đình đều đổi hết rồi. Nếu triều đình làm như vậy, tổn thất đó là quá lớn. Cho dù triều đình không làm gì, chỉ lấy thuế trong kho bạc nhà nước để trợ cấp cũng không bù được. Xin hỏi điện hạ, đổi tiền cũ này có phải là đổi một thành tiền mới không? Tiền cũ còn nguyên vẹn một đổi tiền mới. Thiệt hại được đổi theo tỷ lệ mức độ thiệt hại. Ví dụ, một lon tiền vỡ có thể đổi 900.000, thậm chí 500 tờ tiền mới. Tỷ lệ đổi được quy định thống nhất bởi triều đình. Đăng công thức, ngăn chặn gian lận. Bộ phận tài khoản kiểm tra nghiêm ngặt, một tờ tiền cũ cũng không thể làm được. Có vấn đề toàn bộ cơ quan trừng phạt. Đồng thời, cơ quan này còn có thể đổi Bảo Siêu thành tiền đồng. Bạc 100 tệ tiền kho báu đổi 90 tệ tiền đồng, 100 đồng xu nhưng có thể đổi được 105 đồng tiền. Bạc cũng theo quy tắc này. Cuối cùng, từ nay về sau, tất cả thuế của triều đình chỉ thu Bảo Siêu, không còn tính tiền đồng và bạc nữa. Thái tử lần này, tôi em rằng nó sẽ gây ra sự hỗn loạn không nhỏ trong dân chúng. Đồng đó đã được sử dụng gần 2.000 năm rồi. Hoạt động này xuống, không phải trực tiếp phủ nhận đồng tiền và bạc sao? Tiền trong tay bỗng nhiên không còn là tiền nữa. Họ không cãi nhau, đây là câu giao cho nhau không làm được. Hy vọng vào tháng 6, bạn có thể nhìn thấy tất cả các tiểu bang và đều có phần thưởng của cơ quan đổi hàng. Lão Trần tuân chỉ là điện hạ. Cơ quan đổi tiền này tên là gì? Gọi là Ngân hàng Đại Minh đi. Bệ hạ không khỏe.
Nương nương mang theo một đám người xông đến hậu thế tìm Tôm Nhân. Tôi e rằng bí mật của chúng ta sẽ không thể chiến đấu được nữa. Chị gái dám tự mình dẫn người đi đời sau, thật là vớ vẩn. Hừ, chúng ta ngàn phòng vạn phòng, cố gắng giữ bí mật hai thế giới giao tiếp với nhau. Không ngờ, chị gái dám giấu chúng tôi, mang theo một đám người đi hậu thế tìm người Tôm đi với chúng tôi. Cô gái, cô đang làm gì vậy? Nặng 8, anh đến đúng lúc. Tôi định đưa họ đến thế hệ sau để học nghệ thuật. Đi đời sau học nghệ thuật? Hạ Nhẫn nói ở Đại Minh có thể giết người gió lạnh. Ở đời sau chỉ là một cái cảm lạnh nhỏ, chân bị gãy cũng có thể nối lại. Và sau này không khác gì đi bộ bình thường. Nhưng họ đi đến đời sau, sẽ tiếp xúc với người đời sau. Sau khi tiếp xúc, cho dù là tiết lộ cho người đời sau họ là người Đại Minh, hay là tiết lộ cho Đại Minh sau khi họ thật sự nhìn người đời, nó luôn luôn là một rắc rối cho chúng tôi. Tôi nghĩ không có gì sai khi để một số người học một cái gì đó. Người nghĩ xem, Thường Dung sẽ chết trong Đại Minh. Bệnh nhân bệnh nan y chỉ có thể sống đâu chết, nhưng đến đời sau, chỉ cần một cuộc phẫu thuật nhỏ là có thể chữa khỏi. Nếu bác sĩ Đại Minh đều học được phương pháp này, có thể cứu được bao nhiêu người. Bây giờ Đại Minh ra sức, đó là lúc tu dưỡng. Cứu thêm một người thì bảo vệ một gia đình. Thế hệ sau có 1,3 tỷ người, tên tôi không quá ngàn hộ. Đừng chỉ nhìn chằm chằm vào sản xuất, dân số là nền tảng của một đất nước hùng mạnh. Làm theo lời chị gái nói đi, những người này hãy kiểm soát nó, muốn loại thân thể đó trong sạch. Người miệng nghiêm nghị. Yên tâm đi, các ngươi đều nhớ chưa? Thần đều nhớ, những gì bạn học được phải được truyền bá vô điều kiện. Tóm lại một câu, y học từ đời sau sẽ được đưa đến triều đại nhà Minh để sử dụng. Hoàng hậu thương xót, thân trời nhân dân thiên hạ cảm ơn nương nương. Chị Mã hôm nay đến sớm như vậy rồi, họ là bác sĩ của cung điện. Tất cả đều là bác sĩ giỏi y thuật của bệnh viện Thái. Hiểu, vậy tôi đi chào bác sĩ trước đã. Bác sĩ Chu là như vậy. Bên này tôi có 5 người, họ muốn học chút kiến thức y học, bạn xem có thể dạy họ không? Các bạn yên tâm, họ không phải là giáo dân, ít nhất là trong y học Trung Quốc hẳn là tương đối quen thuộc. Bạn sẽ dạy họ một số điều về y học phương Tây. Các bạn xem có được không? Tổng giám đốc Tôm, mặc dù bác sĩ Chu và tôi là bác sĩ, chúng tôi không có chứng chỉ giáo viên, tự mình dạy người khác là phạm pháp. Tại sao tôi không nghĩ đến vấn đề này? Nhưng tôi đã hứa với chị Mã rồi, không thể để họ quay lại. Không sao đâu, họ đã giúp hai bạn. Bạn có thể dạy họ những kiến thức cơ bản, không tính là mang đồ đệ dạy học sinh. Như vậy tôi sẽ tăng lương cho hai nghệ sĩ thêm 5.000 tệ. Đó là phí vất vả. Nếu người mù luôn nói như vậy, hãy để họ theo chúng ta. Trước hết, họ chỉ là nhân viên của bệnh viện, không phải sinh viên y khoa. Đúng, họ là những nhân viên mới của tôi. Mấy người, chúng tôi không biết tên các anh là gì. Bạn gọi tôi là Tiểu Ôn là được rồi. Gọi tôi là Tiểu Lý, gọi tôi là Tiền Nhỏ. Râu của bạn dài và trắng như vậy, tôi ít nhất là 70. Gọi bạn là Tiền Nhỏ có thích hợp không? Vừa rồi Hạ Tổng nói các bạn quen thuộc với Trung y. Tôi sẽ biết một chút về bác sĩ. Mấy người này sao kỳ quái vậy? Ngoại trừ một phụ nữ ngoài 30 tuổi, còn lại tuổi cơ bản đều là nam giới 40 đến 50 và ăn mặc như người cổ đại. Vậy nếu không các bạn dùng thuốc Trung Quốc nhìn tôi xem. Vậy Tiền Nhỏ tôi sẽ quyên góp. Tiền Thái Y đối với bác sĩ Khúc Tổng, sau đó nhìn kỹ khuôn mặt của anh ta. Một lát sau, Tiền Thái Y mở miệng. Tôi gặp bác sĩ Cu để cảm ơn. Như bài thơ gốc, nhưng trung niên, nhưng đôi mắt. Mặc dù có thần, sắc mặt giả dối, cái gọi là bệnh ở đâu thì là thay thế. Thiến giả âm dương tương, thay người âm ra dương cũng vậy. Y anh là sao? Không ngờ anh ta liếc mắt liền nhìn ra triệu chứng của khu phố. Người này có mấy phần bản lĩnh. Bác sĩ Cu nhìn từ khuôn mặt, bạn hơi yếu thận. Chuyện này làm sao có thể nói trước mặt mọi người, đặc biệt là đồng tính nữ. Và tôi bị suy thận, tôi không biết sao. Không phải vì công việc này. Ha ha, bác sĩ, bạn yên tâm, thiếu thận này không phải là bệnh gì nghiêm trọng, lão phu có thể trị, chỉ cần đâm kim ngọc 10, kết hợp với thuốc có thể diệt trừ. Bệ hạ, vì chuyện chính phủ cũng xuất hiện tình trạng suy thận. Tôi đã đâm xong rồi, miễn là có thể chữa khỏi, có gì xấu hổ vậy? Ngươi nói gì vậy, thưa bệ hạ? Chu Nguyên Chương để Thái Y đi học y thuật hiện đại, không ngờ vừa gặp lại đã tiết lộ thân phận. Ngài nói gì vậy? Bị hỏng rồi, nhất thời miệng sắp nói thiếu căn phòng bí mật của bệ hạ rồi. Rất ít người sợ đến không khí cũng không dám thở một chút. Sợ sau khi tiết lộ thân phận, bệ hạ sẽ ra chín khi họ không biết phải làm gì. Người Tông xuất hiện kịp thời. Bác sĩ Su, ông nghe nhầm rồi. Họ đến từ nông thôn, họ có giọng, bệ hạ là nhân dân. Một người họ hàng của tôi, không phải bệ hạ của hoàng đế. Đó là tên làm tôi giật mình. Tôi tưởng họ là người cổ đại. Ha ha ha, đúng rồi, tôi đang nói về bệ hạ.
Sau khi người hầu lừa dối họ, lập tức tìm thấy Chu Nguyên Chương và Mã Hoàng hậu đi nhổ nước bọt. Chu, chị Mã hôm nay làm tôi sợ chết khiếp. Bác sĩ của bạn nói lỡ miệng, trực tiếp gọi điện hạ, tôi sẽ xuất hiện muộn hơn. Bí mật giao tiếp giữa hai chúng ta sắp bị phát hiện rồi. Hú, đám não già này không có cửa trên miệng. Xem tôi xử lý chúng thế nào. Quên đi, họ cũng không cố ý. Cũng may là không có nguy hiểm. Hôm nay là nhờ anh. Tôm anh em vấn đề nhỏ chị Mã. Nhân tiện, tôi sẽ thương lượng một việc cho các bạn. Tôi định mua một cửa hàng trong thành phố để bán đồ. Bạn muốn mở cửa hàng thì sao? Số tiền đó không đủ để chi tiêu. Màu vàng họ mang về năm ngoái. Kim vẫn chưa dùng. Tại sao không có tiền? Chúng tôi chỉ hỏi thôi. Mở cửa hàng, bạn muốn bán đồ dùng của phụ nữ. Trước đây có người ở các bang phóng xạ hàng tuần. Năm nay tôi còn muốn làm khóa đôi nữa. Làm sao mà lấy tiền ra khỏi cái đó được anh bạn? Tôi muốn cô giúp mua đồ dùng cho phụ nữ. Giống như đồ lót chăm sóc da, càng sử dụng nhiều thứ. Lấy được chúng ta đại minh đến bán nha. Chị Mã, chị có tầm nhìn tiền của phụ nữ là tốt nhất, cũng là dễ kiếm nhất. Nhưng thứ này phụ nữ hiện đại đều không thể thiếu. Đặc biệt là phụ nữ cổ đại. Đúng rồi, nặng 8, tôi thấy bạn phải lập pháp. Chúng ta phải được phép ra đường. Đúng vậy, thực ra phụ nữ cũng có thể chiếm nửa bầu trời. Công việc mà đàn ông làm, phụ nữ cũng làm được. Thậm chí còn tốt hơn cả đàn ông. Đúng rồi, còn có cầu thủ quốc tế được gửi xuống trước cầu thủ quốc tế cũng bị hỏng. Một số suy nghĩ hỏng cũng phải được loại bỏ. Pháp luật, chúng tôi cũng không cho phép phụ nữ không được ra đường đi. Đây đều là phong khí còn sót lại từ phía trước. Có liên quan gì đến chúng ta? Vậy ngươi cũng phải ra một mệnh lệnh. Người đàn ông trong nhà không được cản trở vợ ra đường. Người phụ nữ này, tất cả đều giống nhau. Không hợp lý thì thật sự là không hợp lý. Chuyện vợ chồng, triều đình sao có thể can thiệp được. Lát nữa tôi về sẽ viết giấy. Ngày mai hãy để báo in và để chính phủ làm thông báo, dán ở nơi dễ thấy. Như vậy là được rồi. Có thể thêm anh em. Tôi muốn mua một số vật liệu trang trí giày để cải tạo cửa hàng của tôi, giả vờ phong cách khác với Demin. Không vấn đề gì, chỉ là chị Mã, chị có muốn giả vờ thành phong cách gì không? Phong cách này tôi chưa từng nghĩ tới. Tôi biết mấy người thiết kế. Nếu không tôi để người ta kết hợp với phong cách xây dựng thời nhà Minh. Thiết kế đặc biệt. Chị ơi, bạn cầm bản vẽ để công nhân trang trí là được rồi. Phương pháp này tốt. Vậy tôi sẽ đợi bản vẽ bạn để người ta làm xong. Nhưng chị Mã, bạn muốn người ta đem tình hình bên ngoài và bên trong cửa hàng. Tất cả đều lấy điện thoại di động để chụp. Nếu không người ta cũng không biết làm thế nào. Vậy lát nữa tôi về sẽ đi chụp. Đúng rồi. Chị ơi, chị có yêu cầu gì về thương hiệu không? Vâng, thương hiệu. Chị ơi, chị xem season này đi. Sản phẩm nội địa chỉ có vài chục đồng, trong khi các thương hiệu nước ngoài cần hơn 1.000. Tại sao các thương hiệu nước ngoài lại đắt như vậy? Chắc là trăng nước ngoài tròn hơn. Bây giờ mọi người đều có thói quen nhận thức, miễn là ở nước ngoài, đồ vật đều tốt hơn đồ vật trong nước. Cùng một sản phẩm, mọi người thà chi nhiều tiền hơn để mua hàng nước ngoài, cũng không muốn mua đồ rẻ trong nước. Tại sao? Đồ nước ngoài có tốt không? Nói thế nào đây? Một mặt là tẩy não tư bản, mặt khác, đó là sự phù phiếm. Và thực sự, quên đi, những thứ liên quan ở đây rất phức tạp. Không phải 1-2 câu có thể giải thích rõ ràng. Cho nên chị Mã, bạn xem là muốn thương hiệu nước ngoài hay là trong nước. Dùng trong nước là được rồi, vì chất lượng tương tự, hiệu quả tương tự, làm gì với số tiền đó? Bệ hạ, tướng quân Lam Ngọc Lam, 4.000 người được gửi về từ nước Vu. Người phụ nữ phù thủy đã gửi đến công chúng rồi. Chú lợn, 4.000 phụ nữ, anh có chắc là đủ không? Tôi bận rộn kiếm sống cho phụ nữ đại minh. Mở cửa hàng thì tốt. Được hưởng phúc trên đất, một hơi thở đem đến 4.000 tổ quốc phụ nữ tấn công hôm nay. Cậu phải giải thích cho tôi.